video này tôi sẽ sinh tồn 100 ngày trong mod Primal Fear và thuần hóa những con thú siêu bá đạo và siêu mạnh mẽ và đánh những con boss từ bình thường cho đến siêu boss. Vì đây là lần đầu tôi chơi thể loại mod như thế này, tôi có dành ra một chút thời gian để tìm hiểu và nghiên cứu về mod. Nếu có thiếu sót gì thì các bạn bổ sung thêm nhé. Đầu tiên là thú thường, nó có chia sẵn ra từng tier từ Toxic cho đến Chao và Spirit. Ngoài những hệ tier đó ra thì phiên bản mod mới nhất gần đây họ có thêm hệ Tectino, Buffon và Elder và Corrupted. Bọn Buffon nó thuộc dòng riêng nằm trong danh sách thú huyền thoại, còn Elder và Corrupted thì nó ngang với cả Phalet. Còn về tier của boss, nó có 7 tier, từ boss mini xuất hiện tự nhiên cho đến boss phải chế tạo và summon. Và mục tiêu của tôi trong video này phải chinh phục và đánh bại con siêu boss này. Đó là những gì mà tôi đã nghiên cứu được trước khi chơi. Còn bây giờ thì hãy chuẩn bị một tô cơm thật là to để chúng ta cùng bắt đầu nào. Vừa mới mở mắt ra là thấy mấy con xanh đỏ tím vàng bay phất phới rồi. Không biết là bọn này nó hiền hay là dữ. Tôi làm liều đến gần để xem thì thấy nó không có phản ứng gì cả. Tôi thấy người con này nó nẹt điện luôn. Tôi đoán nó là hệ điện rồi. Chắc là khoảng tier 2. Hiện tại thì chưa có ống nhòm nên chưa có xác định được bọn nó là hệ nào. Vì nó cũng không làm hại gì đến tôi, nên tôi cứ từ từ mà farm tài nguyên thôi. Trong cái mod Primal Fear này, nó có một cái cây giáo gây mê. Nguyên liệu chế tạo thì được kết hợp với quả đen, có thể dùng nó để làm thú ngủ luôn. Tôi chạy đi test thử với một con Parasol, nhưng trông có vẻ không ổn cho lắm. Lẽ ra nó nên đi chung với một cái Bola thì sẽ tốt hơn nhiều đấy. Mới đâm có mấy cái mà nó chạy mất tiêu. Nó còn chạy về hướng của con Bachi nữa. Tôi cũng không biết là con Bachi nó có khùng lên hay không. Tốt nhất là tránh xa nó ra. Đi dọc theo bờ biển tôi gặp con Bronto màu đỏ, chắc là tier 2, hệ Alpha rồi. Vì tôi thấy quả trứng nó rớt ra có tên như thế. Alpha thì chắc là tôi không chơi được với nó rồi. Chạy thêm một đoạn nữa thì gặp một đàn Piohawk, mỗi con nó mổ cho một cái hẹo luôn. Tôi hồi sinh ở một địa điểm khác, đang tham khảo địa hình thì lấp ló phía sau cục đá có một con gì đó đen thui, mắt đỏ lừ, cái dáng thì khá là giống alo. Nghe tiếng gầm một cái là tôi vắt giò chạy xuống nước luôn. Nó định đớp tôi nhưng vì hà hơi mạnh quá nên nó đẩy tôi đi nhanh hơn. Nhờ thế mà tôi so được tên của nó là hệ Apex Allosaurus. Trời thì tối lại còn ngâm mình dưới nước như thế này, không cảm lạnh chết thì cũng hơi phí, nên tôi đành phải dâng hiến thân xác cho nó đớp luôn. Đớp một phát mà hơn 3k sát thương, khủng khiếp thật. Tôi có hồi sinh thêm vài chỗ khác nữa nhưng nó không khả thi cho lắm. Một lúc sau tôi đến được một cái bờ biển khác. Tôi tranh thủ lấy lại những cái tài nguyên cơ bản. Trong lúc đó tôi thấy con Bronto đang đánh nhau với một con gì đó. Tôi nằm lên trên đá để chờ. Thì ra là nó đánh nhau với một con người máy của map extension. Kiểu này thì chắc là con Bronto nó thắng rồi. Tôi làm ngay một cái giáo để phóng hỗ trợ con Bronto để nhanh chóng có chiến lợi phẩm. Đây là có ngay một cái xác công nghệ miễn phí. Nhưng hiện tại thì tôi đang cần ra thú hơn là những cái thứ này. Con Bronto đấy cấp cũng khá là thấp. Tôi làm liều phóng lao vào nó luôn, lợi dụng địa hình ở dưới nước để không bị tấn công. Nhưng đó là tôi nghĩ nó sẽ an toàn thôi. Chứ còn con mập thì nó bảo không. Cũng may là hồi sinh lại ở gần ngay đó nên có thể lấy lại được đồ. Tôi phóng thêm vài cái nữa thì con Bronto nó cũng hẹo. Thế là có được cái mớ da ngon lành từ cái xác to đùng này. Có lẽ lúc này tôi nên đi tìm một con gì đó, ví dụ như là con bờ te, để di chuyển đi kiếm chỗ xây nhà là vừa rồi. Chơi 100% thú nhiều quá nên quên là mình phải bắt thú bay luôn anh em ạ. Ở bên chỗ này tôi thấy một con gì đó màu tím, không có ống nhòm nên là không biết nó hệ gì luôn. Nhưng ngay bên dưới đó là một cái xác của con Rex nằm vắt lưỡi, chắc là cho cái mồm đi chơi hơi xa, bị con chim hệ nguyên tố nó giết đây mà. Không sao, nhờ như thế mà tôi mới có một cái xác miễn phí chứ. Sau khi làm được cái bộ đầu bằng fiber, tôi chạy ra bờ biển thì gặp con bọ trữ nước. Tôi xiên nó và lấy được một ít chi tin, thứ mà tôi sẽ cần để làm yên cưỡi cho con bờ te đấy. Ở cái bờ biển này thì khá là nhiều bờ te, cứ thoải mái mà lựa thôi. Nó có từ cấp mấy chục cho đến mấy trăm luôn. Và tôi có gặp một con 416. Tôi dùng cái bola để trói em nó lại và dùng cây giáo turbo để xiên. Hình như là cấp của nó cao quá nên thành ra turbo của nó cũng nhiều thì phải. Với cái cấp độ này thì cũng phải mười mấy nghìn turbo là ít. Xiên một hồi thì cũng hỏng luôn cái bola và nó lại thoát ra được. Tôi quên mất là cái bola nó có thời gian hồi, ném sớm quá thành ra em nó bay mất tiêu. Tôi thì đành phải bắt một con thấp hơn một xíu vậy. Con này 160 cũng khá là ổn rồi. Mấy con này thì cũng là tạm thời thôi mà. Rút kinh nghiệm lần trước, lần này tôi xiên nhanh hơn để turbo nó dồn nhanh hơn. Đây có vài miếng thịt đùi từ xác T-Rex, tôi sẽ cho nó ăn để nhanh tỉnh. Kèm với chi tin từ con bọ trữ nước lúc trước thì tôi đủ để làm một cái yên, để khi nó tỉnh tôi đeo lên cho em nó luôn và có thể bay được luôn. Và để con bờ te nó bay nhanh hơn một chút, tôi dùng bola để trói mấy con bên dưới đất lại rồi cho con bờ te nó xiên để kiếm một ít cấp độ. Ok, bây giờ thì đi loanh quanh khám phá nào. Phải đi kiếm một chỗ nào đó nó có đầy đủ tài nguyên thì mới có thể ở ngon lành được. Cái map này là cái map của mod. Map này tôi cũng chưa chơi bao giờ luôn nên không có biết vị trí nào nó có tài nguyên ngon cả. Nhân tiện lên đường đi kiếm ít crystal luôn. Tôi mò lên trên một cái núi tuyết và tìm được vài mỏ crystal trên này. Nhưng ở trong góc đó có mấy con alo nó đang nhìn tôi. Phải cẩn thận chứ nó sồ ra một cái là bốc hơi liền á. Trong mặt bọn nó là biết đang không vui rồi. Khai thác crystal xong, tôi làm ngay một cái ống nhòm để soi
Tôi soi được trong đó có 2 con alo, một con hệ alpha và một con hệ apex. Nó là hệ cơ bản thôi, nằm ở tier 2 và 4, nhưng nó không có nguyên tố nên cũng không ghê lắm đâu. Đối với tôi lúc này thì bọn nó cũng là ác mộng rồi. Chỗ ngọn núi lớn giữa map, tôi có thấy một con Spirit Dragon. Nó nằm trong tier 9, nhưng nó là dạng boss chứ không phải là thú thường. Bọn này nó cũng là thứ dữ đấy, không đùa được đâu. Máu 11 triệu 7, turbo 5 triệu 8, đam thú hoang mà 3k1 lận, ghê vãi chưởng. Nhưng tương lai thì bọn này cũng sẽ là thú cưng của tôi thôi. Ở bên trên đỉnh núi tôi có thấy một cái công trình gì đó, trông giống như là một cái đấu trường vậy. Bên trong đó có một con gì đó với cấp độ 3000 luôn. Khả năng cao đây là boss giữ chấn map rồi. Chứ nếu như với cấp độ đó thì máu của nó ít cũng phải vài tỷ. Ngay dưới chân tôi có nghe một cái tiếng gì đó. Tò mò xuống xem thử thì nó là một con Mega Raptor. Con này nằm ở tier 3. Con này nó hệ băng, nằm trong thú nguyên tố. Nó khạc băng làm đông cứng kẻ địch, cũng khá là nguy hiểm vào thời điểm đầu đấy. Bên này tôi có gặp một con Elder Phoenix. Bọn này nó là hệ mới thêm vào, có thể tên bằng thịt luôn mà không cần kibble. Cũng thuộc dạng là thú thường thôi. Và vừa rồi hình như là tôi không có cắn nó nha. Đứa cắn nó là con bọ cạp mới đúng. Nên tôi thấy nó dùng skill. Tôi đứng khá là xa để hóng, nhưng mà vẫn bị dính cái chiêu của nó. Chết luôn cả thầy lẫn trò ạ. Không có cái dại nào bằng cái dại nào. Trâu bò đánh nhau rồi mũi chết ạ. Thế là lại được một vé làm lại từ đầu. Lúc sau tôi gặp con Toxic Dodo. Tôi dùng bola trói lại. Tưởng bọn mod này nó không có dùng bola được. Ai ngờ vẫn dùng được ạ. Và bọn này thì nó không ăn hoa quả bình thường, nên đành phải xiên chết lấy da lấy thịt vậy. Loanh quanh khu đó vô tình tôi thấy một con Dodo mắt sáng. Nó khùng lên khi nhìn thấy tôi. Tôi quay đầu bỏ chạy luôn. Nhưng nó nhả một cái gì đó ra nổ khá là to. Tôi đã nghĩ là con này nó cũng có thể trói được bằng bola, nên tôi quay lại trói nó vào cái kết. Hình như là nó đang bị kẹt rồi thì phải. Tôi thử ném một cái bola để trói nó lại xem có được không. Bola bay thẳng vào đầu nó trả lại cho tôi một cái quả cầu phát sáng ngay vào đầu. Thôi, chắc là tốt nhất đi bắt một con bờ mới cho nó lành. Chứ ngay cả con Dodo nó còn có Rasengan của Naruto thì chịu rồi. Giờ lên đường kiếm chỗ nào sinh sống dựng nhà thôi. Tôi cứ quay lại cái chỗ con Phoenix lúc trước. Chỗ này cũng khá là đầy đủ tài nguyên. Ở cái chân núi này metal khá là nhiều. Chắc là tôi sẽ ở đây luôn á. Tôi đặt một cái bàn chế tạo vật liệu xây dựng của mod xuống. Trong bản mod này nó có nhiều công trình xây khá là đẹp. Tôi bắt đầu đi lấy gỗ và đá. Tôi đặt một vài cái chân móng xuống, kèm với vài cái lò để bắt đầu nung metal luôn. Tôi sẽ cần phải có công cụ metal sớm để farm cho nó nhanh hơn. Trong lúc chờ metal nó có thêm, tôi đặt thêm vài cái sàn nữa để bọc lại cái tàn tích này để cho nó có điểm nhấn. Sau khi đã có metal, tôi đặt một cái bàn smithy, một cái bàn nâng cấp và một cái bàn smithy của mod và một cái bếp lò gì đó của Rhymophile. Không biết nó dùng để làm gì nữa. Những thứ tôi nên quan tâm là bên trong cái bàn smithy của mod này. Trong này nó có hàng tá công thức triệu hồi boss từ yếu đến mạnh. Sau khi xem qua hết một lượt thì có vẻ như là bọn Origin là bọn mà tôi sẽ cần phải triệu hồi nhiều nhất và săn nhiều nhất, vì chúng có những nguyên liệu để triệu hồi những con boss ở tay ở cao hơn. Và để triệu hồi được bọn Origin hoặc đi săn được bọn nó thì tôi sẽ cần phải bắt và giết những con thú ở tay ở thấp trước. Và để bắt được bọn chúng thì tôi sẽ cần phải có kibble, chứ không thể nào mà bắt bằng thịt thường được. Và để có thể bắt được bọn nó dễ dàng thì chắc chắn là không thể thiếu được những hũ narcotic từ chất lượng thấp cho đến chất lượng cao cấp. Ngoài ra thì trong mod Rhymophile nó có 3 loại giáp có thể chế tạo được. Giáp của mỗi bộ thì nó có chỉ số khác nhau. Alpha thì chỉ có 500 giáp mỗi món thôi. Apex thì nó có 1000 giáp mỗi món. Còn Rhymo thì nó có 1800 mỗi món. Và để chế tạo được những cái bộ giáp này thì cần phải có máu và da của bọn thú tương ứng như là hệ Alpha, hệ Apex. Còn Rhymo thì bọn nó là boss mini rồi. Tôi nghĩ là sẽ có giáp xịn hơn chứ. Khả năng đánh boss xong là nó sẽ tặng cho thêm bộ giáp xịn hơn. Chứ chỉ thế này thôi thì làm sao mà chống được bọn cao cấp hơn nhỉ? Và món kibble đầu tiên tôi cần làm là món Toxic Kibble. Nó là thứ khởi đầu. Nguyên liệu nó cần là trứng chia thụ tinh của khủng long thường và một số loại hoa quả khác. Chắc dễ nhất là tôi sẽ đi tìm một con Dodo thường, bắt nó về cho nó đẻ trứng thì mới có thể làm được cái Toxic Kibble. Xung quanh đây metal khá là nhiều nên tôi có đủ tài nguyên để làm một cái nỏ xịn luôn. Kèm với đó là một ít narcotic thường và có thể nâng cấp nó lên loại của mod luôn. Cái narcotic này thì nó gấp 9 lần với narcotic thường, cỡ 10-15k turbo một mũi tên chắc là ngủ luôn á. Trong mod này thì chỉ cần nhúng đít bọn thú xuống dưới nước, xong bón quả trắng cho chúng nó ăn là sẽ đẻ trứng thôi. Tôi cũng muốn thử với con bờ te trước, sau đó thì mới đi bắt Dodo. Tôi cho con bờ te ăn một đống quả trắng luôn, thế mà không đẻ quả trứng nào cả. Nó toàn ẻ không à? Hay là do nó bay cao quá nên là không được nhỉ? Chắc phải nhúng hẳn xuống dưới nước thì mới được. Ở ngay gần đó tôi gặp một con Ankilo. Tôi bắt tạm một con về để farm metal. Gần chỗ con Ankilo, tôi thấy có 2 con gì đó tên là Mongo. Máu và sát thương của bọn nó khá là cao. Một con Celestial Kibble và một con Demonic Kibble. Nếu mà ăn Kibble cao cấp như thế thì chắc nó phải nằm ở tay R8, dạng thú cao cấp rồi. Tôi có bay lướt qua để xem chiêu thức của nó như nào. Con Featherlight nó thả ra một cái mảng thiên thạch, nó rơi liên tục làm vụ nổ lớn, nhưng nó chỉ trong phạm vi nhỏ thôi. Chắc là sát thương cũng khủng lắm chứ không vừa đâu. Ở đây có một con Dodo này, cấp độ thì cũng không quan trọng lắm, giới tính thì cũng không lo. Tôi có thêm mob FMK
nên có thể cắt kill được luôn. Bắt xong em nó, tôi mang em nó về bằng cầu và súng thu thú. Sau đó là thả nó xuống dưới nước rồi bón quả trắng cho nó ăn. Nó vừa ẻ và đẻ luôn cả trứng chưa thụ tinh. Và để bọn Dodo nó có thể tự động đẻ và tự động thu hoạch mà tôi không cần phải đụng tay đụng chân gì cả, thì có một cách là dùng cái máy Soul Terminal này. Bỏ con Dodo cái vào trong đó rồi giữ E vào máy, rồi chọn vào Option, chọn tiếp vào Automatic. Nó sẽ hiển thị ra một cái bảng cài đặt như thế này. Trong này nó sẽ có những cái như là tự động lấy trứng chưa thụ tinh, hay là trứng đã thụ tinh, mật ong, phân từ mấy con khủng long nó thải ra, hay là hạt giống, nhưng phải có thú tương ứng thì nó mới có thể nhận được những thứ đó. Còn phần bên này thì tôi giữ nguyên luôn. Tôi sẽ cần lấy cả phân nữa để sau còn làm chỗ trồng cây. Sau khi setting xong, nó sẽ có trứng ngay luôn. Cũng tùy theo thời gian setting đẻ trứng của server nữa đây. Tôi sẽ cần phải bắt thêm vài con nữa để nó có thể đẻ năng suất hơn. Trước khi đi bắt thêm thì tôi sẽ cần lấy thêm hạt giống rồi bay xuống dưới bờ biển. Tôi đặt một vài cái nền móng kèm một vài cái chậu trồng cây lên trên đó. Tôi sẽ trồng mỗi loại 2 ô, lắp đặt thêm nhà kính cho nó nữa để cho nó tăng năng suất hơn. Tôi đặt thời gian trồng cây nó khá là cao nên sẽ nhanh có quả sớm thôi. Trong lúc tôi đang dọn phân bón cho cây, bất ngờ có một con wyvern đang lượn lờ ngay gần nhà tôi. Thấy nguy hiểm quá nên tôi phải dùng con bờ te để dụ cho nó ra xa khỏi nhà trước khi nó phá nát nhà tôi. Ở trên cao quá cũng nguy hiểm, mà dưới thấp còn nguy hiểm hơn. Giờ phải nhanh chóng đi bắt thú thì mới có thể bảo vệ nhà được. Rau củ quả thì cũng đã có sản phẩm rồi. Tôi sẽ lấy cà rốt để làm toxic kipple trước. Phải có toxic kipple trước để đi bắt mấy con hệ toxic về cho nó đẻ trứng thì mới có thể làm được alpha kipple. Lúc đó mới có thể bắt được thú hệ alpha. Đi loanh quanh khám phá map, tôi gặp con Maywing. Không biết dùng Maywing trong cái mod này nó có ổn không nhỉ? Không biết là có ổn hay không, nhưng tôi cứ bắt trước một con về đã. Đúng một mũi thôi là ngất luôn. Bắt xong con Maywing, ở ngay gần đó tôi có thấy một con Legendary Pegasus, con ngựa có cánh đó. Nó là hệ thú huyền thoại. Bọn này hình như là có thể tiến hóa được sau khi bắt á. Nhưng mà bọn này thì chỉ có để sưu tầm thôi, chứ yếu lắm. Tạm thời thì khám phá thế trước đã. Tôi sẽ đi bắt Toxic Dodo đã. Bọn này chỉ cần dùng bola để trói, rồi dùng giáo để xiên là được rồi. Và bọn này thì có thể cưỡi được luôn, mà không cần có yên cưỡi. Nhưng mà bọn nó cũng chỉ để làm công cụ đẻ thôi. Có hệ Toxic rồi thì tôi sẽ có trứng Toxic để làm Alpha Kipple. Và tôi cũng đã làm được 4 cái Alpha Kipple rồi. Trong mod FMK nó có thể chế tạo được hoa hiếm và nấm hiếm. Chỉ cần có metal thô là được rồi. Có cái này thì đỡ mất công phải đi farm. Chỉ cần đi farm metal là có tất cả rồi. Và nó cũng là nguyên liệu cần thiết để nâng cấp narcotic từ gấp 9 lần lên gấp 18 lần so với narcotic bình thường. Có narcotic này thì bắt hệ alpha nó sẽ dễ dàng hơn đấy. Ngay cạnh nhà tôi có một con alpha Dimorpho. Bình thường thì con này nó nhỏ lắm, nhưng trong hình dáng alpha thì nó to vãi chưởng. Đúng là thú mod có khác. Chỉ số sát thương của nó cũng to hơn bình thường rất nhiều. Đấy là còn chưa tăng điểm đấy. Khi tôi tăng một chút điểm vào sát thương cho nó, có vẻ là nó to hơn rồi, nhưng đó mới chỉ tăng một chút thôi. Tăng nhiều hơn nữa chắc con này nó còn ghê hơn nhiều. Tôi bay loanh quanh để săn bọn alpha để lấy máu và da của nó để về làm giáp. Thì có gặp một con alpha defenser unit. Thấy chỉ số sát thương của nó chỉ có 200 thôi, máu của nó thì cũng 30k thôi à. Tôi lao vào cắn nó rồi tá hỏa vì bị nhận sát thương khá là đau. Nó không giống như tôi nghĩ một chút nào cả. Tôi đang không tin vào những gì mà tôi vừa mới thấy. Chỉ có bay lướt qua trên nó thôi mà bị nhận sát thương 1k đến 2k luôn. Thật ra là tôi vẫn không tin là tôi không thể giết được nó. Và thế là tôi lao vào thêm một lần nữa. Kết quả thì biết rồi đấy. Hẹo luôn con thú alpha vì mới bắt chưa đầy 5 phút. Vì không muốn mất đồ, tôi làm ngay một cái bàn dịch chuyển, đặt ở nhà và lấy lại cái túi xác từ nó. Mũi tên ngủ gấp 18 lần nó cũng đã hết rồi. Tôi ngồi nghiên cứu làm cái narcotic xịn hơn một chút nữa. Hồi nãy bắt được con alpha, trong lúc đi test kỹ năng thì tôi có giết được vài con alpha, trong đó có một vài con apex nữa. Và nhờ có máu của nó mà giờ tôi đã có thể làm được narcotic gấp 27 lần rồi, thậm chí là 36 lần luôn. Tôi sẽ làm luôn cái loại apex narcotic gấp 36 lần để dùng cho nó khỏe. Và thay vì dùng nỏ thì tôi sẽ chuyển sang long neck luôn, nâng cấp nó lên max sát thương 750%. Và để chế tạo được cái đạn ngủ của mod thì nó yêu cầu có cái vỏ đạn rỗng. Cái này là của mob luôn á. Sau đó là kết hợp với cả narcotic thì mới có thể làm được đạn. Cũng khá là nhiều công đoạn, nhưng mà có đạn xịn là cũng ngon rồi. Chuẩn bị xong súng đạn. Ngay bên dưới chân núi nhà tôi có một con alpha argentavit. Tôi có làm một cây súng bắn lưới. Tôi muốn dùng lưới để bắt nó cho dễ, mà có vẻ như là dùng lưới không có tác dụng rồi. Còn đạn ngủ thì có vẻ như là hơi quá sức với 57k turbo rồi. Một phát là ngất luôn. Tôi bỏ kipple vào người nó chờ nó tỉnh. Trong lúc tôi đang tham khảo yên cưỡi của em nó để xem loại nào ngồi cho nó êm mông thì không biết là tôi có đắc tội gì với cái thiên lôi hay không mà nó giáng cho tôi một cái mà tỉnh cả người luôn. Không biết là con khốn nạn đó từ đâu xuất hiện luôn á. Tỉnh lại ở nhà, tôi lấy lại đồ từ cái bàn dịch chuyển, lấy ống nhòm ra để xem nó là con nào. Nó là một con Dodo Wyvern. Nó là hệ boss trong tay một thôi. Bắt nó bằng basic boss kipple. Không biết là từ đâu xuất hiện luôn á. Cả con Berte lẫn con Argentavit đang nằm ở đó là đi luôn mà. Bây giờ lấy gì mà bay rồi. Tôi phải làm cái dù để di chuyển tạm đã. Cũng may là cái khu này đi Morpho nó cũng khá là nhiều. Bắt đại một con làm cái phương tiện di chuyển cũng được.
Vườn rau củ nhà tôi cũng đã có khá nhiều sản lượng rồi. Tôi sẽ thu hoạch toàn bộ một mẻ trước. Bây giờ nếu muốn nâng cấp Kibble lên Element Kibble, tôi sẽ cần phải có trứng chưa thụ tinh của Alpha. Và cách để có trứng lúc này thì chỉ có thể là đi tìm mấy hệ Alpha thôi, rồi về cho nó đẻ là có trứng thôi mà. Với tiện thể con Dimorpho của tôi cũng là Alpha. Tôi cho nó nhúng đít xuống dưới nước và bón cho nó ăn quả trắng để xin một ít trứng trước, và lấy trứng đó để làm vài cái Elemental Kibble. Làm trước 1-2 cái để trong lúc đi khám phá thì có thể bắt được luôn. Và tiện đang có máu và da của Apex, tôi làm luôn một cái bộ giáp từ máu của nó. Mỗi món được 1k giáp, mặc tạm thì cũng được. Sau đó là bắt đầu lên đường đi tìm thú Alpha để bắt. Vừa bay ra khỏi nhà chưa được bao xa thì gặp ngay một con Alpha Lightning Wyvern. Cấp của nó thì cũng khá là cao. Bắt tạm con này làm thú di chuyển cũng khá là ổn đấy. Tôi cưỡi thú bay bắn trực tiếp trên không luôn. Nó khả cũng khá là thốn, nhưng chỉ cần 3 viên là ngất rồi. Một mình con này nó ăn đến tận 2 cái Kibble luôn, bằng 2 con bình thường luôn rồi. Trong cái bản mod này nó cũng có tem Hepper, nhưng hiện tại thì tôi chưa có. Thực ra là chắc cũng không cần phải làm đâu. Thì tôi nghĩ sau này đi giết mấy con hệ cao hơn, kiểu gì cũng được tặng kèm hết mà, nên chắc là không cần làm đâu. Con Alpha Wyvern này thì nó không khác gì con bình thường cả, chỉ khác cái là khỏe hơn thôi. Nhưng mà nó là nguyên tố điện nên đi bắt nạt mấy con yếu hơn nó cũng vui. Trên này có một con Apex Griffin, vì chưa có thể bắt được nó nên tôi xiên nó để lấy ra lấy thịt luôn. Và cứ như thế tôi bay sang khu sa mạc. Tôi gặp con hệ Demonic Tier 8, người nó bốc lửa luôn. Cấp thì chỉ có 80 thôi, nhưng sát thương của nó khá là cao. Tôi cứ nghĩ là 80 nó sẽ yếu lắm. Tôi dùng con Wyvern để khạc thử, mà như mỗi chiếc inox luôn, gãy ngứa cho nó luôn đấy chứ. Và tôi thấy nó không có tấn công hay là phản ứng gì cả. Tôi tưởng nó yếu nên làm liều đáp xuống dưới để chơi nó luôn. Và rồi cái kết thì nó nướng chui tôi luôn. Lần đầu chơi cái thể loại mob này nên thành ra là tò mò đủ điều anh em ạ. Tôi tưởng là mình mạnh rồi, ai ngờ còn yếu hơn cả con muỗi cơ. Về nhà còn bị con Rex nó ghé chơi, nên nó là Rex thường đấy. Sau đó tôi quay lại chỗ con Wyvern, may là em nó còn sống. Thực ra để con kia nó khều cái nhẹ nữa là cũng đi luôn rồi. Lúc sau tôi quay lại chỗ con Unix lúc trước, nó cũng là hệ Alpha và thấy nó cũng khá là mạnh nên tôi bắt em nó về luôn. Con này chắc cũng để trưng bày thôi, vì nó làm gì có giới tính đâu. Đi dạo ngoài bờ biển, tôi có gặp một con vẹt, nó ăn Elemental Kibble, chắc nó là hệ nguyên tố rồi. Nó cũng khá là yếu thôi. Khi gom xác của nó tôi có được Electric Filter, chưa biết là dùng để làm gì, nhưng có lẽ là sẽ có tác dụng đấy. Ở chỗ này tôi có thấy một con mốt chốc hệ Elder, mang em nó về farm quả với farm fiber cũng được ấy chứ. Hệ Elder thì cũng không có gì ghê gớm cả, tôi nghĩ chắc cũng tùy loại thôi. Lúc đầu bảo đi tìm thú Alpha để bắt, nhưng mà ham vui quá nên quên mất tiêu. Nên giờ tôi sẽ bắt đầu đi bắt luôn, tiện thể bắt thêm vài con Toxic nữa để có thêm vài cái máy đẻ trứng. Trong lúc đó tôi có gặp một con Rhymotech Triceratops, máu của nó gần 1m luôn. Bên cạnh đó là một con Buffer Megatherium, chắc là nó cũng nằm trong dòng huyền thoại thì phải. Tôi lấy con Wyvern để xin con Rhymo luôn. Sát thương cũng hơi bé nhưng mà chịu khó một chút, thì con Rhymo có trâu đến mấy thì cũng chết thôi. Mà một phát rút của con Triceratops nó cũng cả gần 50k sát thương chứ ít gì. Chỉ cần giữ khoảng cách với nó là ok rồi. Hết là bọn này nó không có chiêu thức gì tầm xa hay là diện rộng gì cả, chứ không là nãy giờ chết mấy mạng rồi đấy. Còn vài cái Alpha Kibble nữa, tôi mang đi kiếm thêm vài con nữa để bắt luôn. Không biết là tôi đã giết con gì mà nó tặng cho tôi mấy cái lọ tem Hepper, chắc là từ con Rhymo chăng. Nhưng nhờ con nó sẽ giúp tôi tem thú nhanh hơn đấy. Sau khi bắt thêm vài con Alpha nữa, trong đó tôi có bắt mấy con đực luôn. Tôi mang chúng về nhà, đẻ ra cắt kill hết, thế là cộng thêm 2 máy đẻ trứng. Hiện tại thì tôi đã có 6 con Alpha để đẻ trứng rồi. Nhân tiện thì đang có 3 quả trứng. Với 3 quả đó thì tôi có thể làm được cái Elemental Kibble. Với một cái đó, tôi tìm được một con vẹt hệ băng, nó cũng ăn Elemental Kibble luôn. Tôi muốn bắt nó lâu lắm rồi, mà bây giờ mới có dịp để bắt nó đấy. Và để cưỡi được nó thì tôi cần phải có yên cưỡi cơ. Tạm thời thì cất nó đi đã, tí nữa về nhà làm yên rồi tính sau. Bên khu sa mạc tôi gặp con Alpha Griffin, bắt một con Griffin để làm phương tiện di chuyển cũng được. Sau khi bắt xong con Alpha, ở ngay gần đó có một con hệ lửa, nó ăn Elemental Kibble. Bắt xong con này thì chắc là không cần phải dùng đuốc luôn á. Nói là làm tôi bắn ngủ nó trước, sau đó là quay về nhà làm thêm một cái Kibble nữa. Con này thì chỉ có đúng một chiêu là khò lửa thôi. Sát thương của nó thì cũng không phải là nhỏ, phải nói là rất to là đằng khác. Đó là còn chưa tăng điểm đầy đủ đấy, mới có tăng có một chút thôi mà đã lên 17k rồi. Thậm chí là nó còn lên hẳn 34k luôn cơ mà. Được của nó. Còn con vẹt hệ băng nữa, tôi về nhà làm in cưỡi cho nó, rồi mang em nó đi test luôn. Mỗi lần nó khạc ra khí băng sẽ làm đối phương đóng băng lại luôn. Nếu như con nào nó có bị dính hiệu ứng băng này thì chẳng phải là bá đạo quá sao. Tôi có đi thử với một con Rex, nó cũng bị đóng băng luôn. Trước đó ở khu này tôi có gặp một con Origin ở rìa rừng đỏ thôi. Tôi tìm đến nó và khạc thử thì có vẻ như là không phải con nào nó cũng bị dính hiệu ứng đó. Cũng đúng thôi, nếu như bất cứ con nào cũng bị đóng băng thì nó lại bá đạo quá rồi.
Tôi có test thử lên con Rhino phía Cano nữa, nó cũng không có tác dụng gì luôn. Vậy là tôi xác nhận là con này nó chỉ có tác dụng với mấy con Tier thấp rồi nhá. Dù sao thì nó cũng nằm trong Tier Elemental. Tôi sẽ cho nó vào máy để làm công cụ đẻ trứng Elemental luôn. Tôi cứ ngó lại một số công thức Kibble cao cấp như là Mega thì có vẻ như là nó cần có thịt khô rồi. Hiện tại thì tôi đã có thiết bị điện rồi, có lò nướng điện thì cũng không cần phải lo. Và tôi cũng có test thử cái tủ bảo quản của Mob mà không biết nó dùng kiểu gì cả, chỉ biết là nó dùng lông băng và lông lửa để làm nhiên liệu đốt. Tôi có bỏ thịt nướng vào nhưng mà nó không có sấy, cho nên tôi đành phải đặt mấy cái tủ bảo quản của Vanilla để ủ đỡ trước cái đã. Sau đó là chế thêm vài cái Elemental Kibble để đi loanh quanh khám phá. Vừa mới đi ra khỏi nhà thì gặp ngay con Alpha Dodo Wyvern. Tầm này thì tôi chưa có thể bắt được nó rồi, nên tôi sẽ xiên nó luôn. Khi nó chết tôi có được cái bot essence, thứ mà tôi đang không biết tìm ở đâu. Nó dùng để chế tạo bot Kibble đấy. Ví dụ như mấy cái là basic bot Kibble, nó sẽ cần đến cái nguyên liệu như thế này. Basic bot Kibble nó cần đến 15 cái, nhưng Kibble cao cấp hơn nó sẽ cần nhiều hơn là 15 cái. Hiện tại gặp thì tranh thủ farm trước thôi. Tôi bay ra cái đảo núi lửa của map, có gặp con Celestial Wyvern. Kỹ năng của con này nó khá là khủng khiếp và phạm vi nổ của nó cũng rộng nữa, đứng gần khéo hẹo luôn đấy chứ. Và đây là nguyên liệu để làm Celestial Kibble. Nó cần 4 loại lông vũ khác nhau, đặc biệt là nó cần có trứng của hệ Phallet và trứng của hệ Omega, còn cần có máu của Rhino nữa. Còn Omega Kibble thì nó cần có trứng của Apex và trứng của Elemental, cũng cần có 4 loại lông vũ luôn. Những thứ đó thì tôi có hết rồi, chỉ có trứng là tôi chưa có thôi. Và hình như là món Kibble cao cấp nào nó cũng cần có thịt ủ khô thì phải, nên tôi làm hẳn 10 cái tủ bảo quản luôn để nó xông khô thịt cho nó nhanh. Sau khi đóng xong 10 cái tủ, tôi muốn test lại cái tủ của mod thêm một lần nữa. Lần này tôi cho đầy đủ nguyên liệu kèm với lông vũ đỏ và xanh nó kết hợp với nhau, và thật bất ngờ là tôi treo có vài phút thôi là nó đã có vài miếng thịt khô rồi. Với cái tốc độ này thì chắc phải cả trăm cái tủ Vanilla thì mới có thể sánh bằng được. Vài phút là có một miếng rồi, nhanh cực kỳ luôn. Sau khi đã biết cách sử dụng rồi, tôi gom hết mấy cái tủ cũ lại, tôi đặt ra 10 cái tủ của mob để nó ủ cho nó nhanh. Ủ một lần là dùng đến hết game luôn á. Tôi đang cần artifact để làm bot Kibble. Gần nhà tôi thì có một cái hang, trong hang thì toàn là thú thường thôi, không có gì ghê gớm cả. Tôi đặt một cái bàn dịch chuyển ở ngay cạnh cái artifact để có gì quay lại lấy cho nó dễ. Và thế là tôi đã có thể làm được basic bot Kibble rồi. Tôi cũng chưa biết là nó sẽ có thể bắt được con nào cả. Tôi có chế thêm vài cái Kibble khác nữa để bắt đầu lên đường đi tìm vài con thú để bắt. Trong lúc tôi đang đi tìm vài con Apex, tôi có phát hiện ra kỹ năng của con Griffin. Khi tôi lao từ trên cao xuống rồi tham minh ra đòn một phát, sát thương của nó tăng lên mấy trăm nghìn luôn. Chơi ARK 1002 giờ rồi mà bây giờ tôi mới biết cái chiêu này luôn á. Tôi còn làm liều va luôn với bọn Mongo nữa, nhưng đó là khi bọn Mongo nó chưa áp sát được. Còn đây là bị nó áp sát rồi đây, đi luôn cả thầy lẫn trò á. May là nhà còn con rồng để bay đấy chứ không là đi bộ há mồm luôn. Chắc là tôi nên dùng cái mod tìm thú để đi tìm mấy con Apex cho nó nhanh. Tôi bắt được 3 con Apex để làm công cụ đẻ trứng, nhưng tôi đang cần vài quả trứng Apex trước để làm Kibble, nên tôi mang một con nhúng đi xuống dưới nước và bón quả trắng cho nó ăn để lấy trước vài quả trứng. Và thứ mà tôi muốn làm đó chính là Elemental Advent Kibble. Nó là loại Kibble cao cấp của Elemental Kibble và nó dùng để tên mấy con hệ bóng tối hay là mấy con hệ ánh sáng. Tiện thể đang đủ nguyên liệu, tôi làm thêm vài cái Spectral Kibble và mấy cái Omega Kibble. Nó cũng chỉ cần có trứng Elemental và trứng của Apex là đã có thể làm được rồi. Ở ngay sau nhà tôi có một con hệ ánh sáng, nó ăn món Advent Kibble mà tôi vừa mới làm xong. Tôi bắn ngất nó rồi tên luôn cho nó nóng. Kỹ năng của con này thì cũng chỉ khạc ra một cái tia ánh sáng thôi. Tầm của cái ánh sáng thì nó cũng khá là ngắn, nhưng sát thương của nó thì cũng không hề nhỏ đâu, gần 9k một phát chứ đùa đâu. Mà nó như cái bật ga khò lửa vậy. Thấy có vẻ ngon nên tôi về nhà làm thêm cái Kibble như thế nữa để đi tìm một con khác để bắt. Lúc bay qua sa mạc, tôi gặp một con Demonic Dragon, nó trong hình dạng của con Tony. Tôi cứ nghĩ con tôi đang cưỡi là bá đạo lắm rồi. Khi tôi lả lướt gây sát thương lên cho con Demonic thì có vẻ như là không có vấn đề gì. Và khi kiệt lại ngay mồm của con Demonic thì biết chuyện gì sẽ xảy ra ở đó. Vừa mới bắt xong con ánh sáng, ngồi còn chưa kịp nóng yên nữa cơ, đụng đến Demonic thì không khác gì quỷ dữ luôn. Nhà tôi bây giờ còn đúng một con Alpha Griffin, buộc phải mang nó ra để làm cái phương tiện di chuyển thôi. Trước đó thì tôi có làm vài cái Phallet Kibble. Tôi sẽ bắt 1-2 con trong hệ Phallet để làm công cụ đẻ trứng, sau còn làm Kibble cao cấp hơn nữa. Sau đó tôi mang Spec Kibble đi bắt thử con Pegasus huyền thoại. Tôi gặp con này từ đầu luôn rồi mà chưa có cơ hội để bắt, đến bây giờ thì mới có cơ hội để bắt nó này. Con này bắt xong thì không cần phải yên cưỡi, có thể leo lên và cưỡi được luôn. Sát thương cơ bản thì cũng khá là to. Và tôi thấy nó có một cái số đếm lần giết ở bên góc bên dưới. Tò mò nên ra wiki để tìm hiểu. Con Pegasus mà tôi đang sở hữu hiện tại là Pegasus huyền thoại, và để tiến hóa được nó thì phải đi giết mấy con thú hoang cho cái đếm số lên 250, nhưng nó cần phải có Celestial Soul thì mới có thể tiến hóa lên được cái Phalanx Pegasus dạng thần thoại đấy.
và nếu tích thêm 250 điểm nữa, sau đó là dùng Demonic Soul thì sẽ có thể tiến hóa lên được Pegasus quỷ dữ, 2 lần tiến hóa luôn cơ mà. Tôi dành ra một chút thời gian để giết những con thú xung quanh, cho nó lên 250 luôn. Nhưng đen một cái là nhà tôi chỉ có Demonic Soul thôi, chưa có Celestial Soul. Chắc là phải đợi khi nào có thì mới có thể tiến hóa được rồi. Sau đó tôi có gặp một con vẹt hệ băng, bắt nó về làm công cụ để trứng Elemental cũng được. Lúc sau thì tôi có bắt được một con Mega Raptor hệ băng, nhưng đoạn đó thì lại quên bấm quay mất tiêu. Với cái đoạn nào kịch tính là kiểu gì cũng quên bấm quay. Bắt nó thì cũng không khó, chỉ là mém chết mấy lần thôi. Và nó thì ăn Elemental Kibble thôi. Tôi cưỡi con Mega Raptor đi khám phá thì gặp con Omega Wyvern. Đúng lúc tôi đang có Omega Kibble trong người, tôi sẽ tìm cách để bắt nó luôn. Tôi bắn nó trực tiếp trên không luôn, nhưng mà con này nó bay nhanh quá, khá là khó trúng. Với mỗi lần dính chiêu của nó thì cũng thốn lắm chứ đâu có đùa đâu. Bắn trong lúc bay có vẻ như là không ổn cho lắm, nên tôi quay về nhà chế mấy cái cổng lớn của Metal. Sau đó là quay lại dựng bẫy ở cái chỗ đất trống. Nhưng lúc tôi dụ nó về bẫy thì có vẻ như là hơi sai sai. Con rồng nó còn to hơn cả cái bẫy tôi đặt luôn cơ mà. Tôi thì cũng lỡ rồi, thà như là cho nó bay vòng tròn như thế. Tôi sẽ cố gắng căn làm sao bắn trúng cái khoảng cách bay của nó là được. Nó là một con Wyvern cái, nên khi mở túi đồ sẽ có luôn 5 hũ sữa rồng để uống chơi. Đúng là Omega có khác, nó là tay ở cao, tốc độ bay của nó cơ bản thì cũng khá là nhanh và sát thương khạc độc của nó thì cũng khá là ổn. Tôi còn làm liều và luôn với con Celestial Wyvern gần đó nữa. Con Wyvern thì nó không có áp sát được tôi, nên cũng không có thể nào xả skill được, nên không phải lo cái gì cả. Độc của con Omega nó rút cũng khá là thấm. Và sau khi con Celestial nó chết, tôi có được cái Celestial Soul. Lợi thế trên cao, tôi khạc luôn độc vào cái con Demonic ngay bên dưới. Nó chỉ có bất lực chứ đâu có làm được gì tôi đâu. Celestial Soul đã có, tôi về nhà mang con Pegasus ra, cho nó tiến hóa thành Pegasus thần thoại. Trông ngoại hình của nó này, như một cái giải ngân hà trong người nó luôn vậy, cũng khá là mới mẻ và đẹp đẽ đấy chứ. Sau khi tiến hóa thì nó có thêm một cái kỹ năng mới, nó tạo ra một cái luồng khí phát nổ, gây sát thương lên những con thú xung quanh. Trông thế chứ sát thương cũng khá là cao đấy chứ. Nhưng mà thời gian hồi chiêu thì hơi lâu, thực ra là tôi vừa mới tăng điểm cho nó nên mới cao đấy. Cũng ghê phết đấy chứ, vừa đi vừa spam kill luôn, nó giết tất cả những con gì xung quanh luôn mà. Nhưng đó mới chỉ là tiến hóa lần 1 thôi, mà để tiến hóa được lần tiếp theo thì sẽ phải giết 250 con nữa, vì là lười quá. Nên chắc là thôi anh em ạ, anh em có thể thử tiến hóa và để lại bình luận cảm nghĩ cho tôi biết với nhá. Hiện tại tôi đã có đủ những nguyên liệu cần thiết để làm Demonic Kibble và Celestial Kibble, chỉ còn thiếu một ít máu của hệ Primal thôi. Tôi mang con Omega của tôi đi săn luôn. Còn Primal thì chỉ được cái là nhiều máu hơn thôi, chứ không có chiêu thức gì, nên việc săn thì cũng không khó. Ok, đã có máu của Primal. Tôi về nhà chế ngay một cái Celestial Kibble và Demonic Kibble. Sau khi đã có Demonic Kibble, con thứ đầu tiên mà tôi muốn bắt đó chính là con Demonic Tonic Dragon. Nhưng để bắt được nó thì cũng không dễ một chút nào cả. Sau một hồi loay hoay thì tôi cũng dụ được nó xuống dưới cái hồ nước nhỏ. Nó sẽ bị kẹt ở bên dưới đó. Tôi chỉ cần lựa góc và xả đạn xuống thôi. Tôi có xuống gần hơn một chút để bắn, nhưng quên mất skill của con này nó là hàng khủng. Lúc nhận ra thì chạy không kịp rồi. Và sau một lúc loay hoay thì tôi cũng đã bắn ngủ được em nó rồi. Vừa mới bắt xong là máu của nó đã 4,7 triệu rồi. Và 3k2 chỉ số sát thương nữa. Những cái gai từ đuôi nó phóng ra không khác gì mấy cái quả lựu đạn cả. Cứ cái nào chạm đất là nó phát nổ. Và phát nổ không hề nhỏ một chút nào cả. Sát thương của nó cũng khá là khủng khiếp. Con này nó có thể tạo ra một cái lớp bảo vệ lá chắn bên ngoài, chắc là để bảo vệ những cái vụ nổ hoặc là vụ cháy rồi. Ở gần đây có 2 con Mongo. Tôi lại hỏi thăm và test thử skill. Nhưng con Mongo hình dáng của con Featherlight, nó xả kill thiên thạch mà thốn cực kỳ luôn. Số sát thương nó chồng lên nhau mà không biết là dày đến cỡ nào luôn đấy. Từ những vụ nổ tuy là nó nhỏ, nhưng nó cộng dồn là cực kỳ thốn. Cũng may con Tony của tôi sát thương nó cũng khá là cao, nên có thể dứt điểm và kết liễu được 2 con đó luôn. Chỉ cần một cái phẩy đuôi thôi là đi rồi. Xong 2 con đó lên quá trời cấp, chỉ số sát thương từ 3k2 nó lên hẳn 32k luôn. Tôi sợ bị âm điểm nên là không dám tăng nhiều hơn. Thú hệ Demonic thì đã có rồi, bây giờ đi kiếm một con Celestial nữa. Bên khu băng tuyết trước đó tôi gặp một con Celestial Argentavis, tốc của nó cũng khá là cao. Con Celestial này thì nó cũng khá là nguy hiểm, nhưng được cái là skill của nó cũng khá là dễ né. Nó bắn ra những cái tia, nhưng phải chạm mục tiêu thì nó mới phát nổ, chứ không phát nổ trực tiếp ngay trên không, nên cũng không cần phải lo. Sau khi bắt xong con Celestial, tôi thấy 2 con Mongo, nó cũng ăn Celestial Kibble và Demonic Kibble, cho nên tôi sẽ đi tìm 2 con để bắt luôn. Ở gần nhà tôi thì có một con Mongo, con này thì nó ăn Celestial Kibble, cứ mỗi lần nó xả kill là cũng khá là rén. Đúng một cái là chắc chắn là đi cả thầy lẫn trò. Đấy, vừa mới nói xong cái là đi luôn. Cứ tôi vừa nghĩ hay là nói cái gì đó là kiểu gì nó cũng y chang như thế luôn.
cũng chật vật lắm thì mới bắt được nó đấy. Nó còn con Featherlight nữa, con đó thì nó ăn Demonic Kibble. Trước khi đi tìm em nó, tôi muốn test skill của bọn này trước. Đầu tiên là con Celestial, nó có kỹ năng hồng nộ rồi phát nổ ra xung quanh, sát thương cũng khá là cao. Như này là sát thương chưa tăng điểm. Nó cũng có lá chắn bảo vệ nữa, nhưng mà không biết là bảo vệ cái gì thôi. Và nó có skill giống lúc mà tôi bắt nó khạc ra một đống tia từ miệng nó, và khi chạm vật thể thì nó phát nổ, chắc là sẽ có sát thương đốt đấy. Còn con Mongo thì có vẻ như là ghê hơn đấy, skill nào của nó cũng phát nổ hết. Nó có cả lá chắn bảo vệ lửa nữa, nhưng mà có một skill không dùng được. Nó yêu cầu là cần phải có con Mongo Featherlight ở gần nữa thì mới có thể dùng được cái chiêu đó. Sau đó tôi lên đường đi tìm con Mongo Featherlight để bắt. Trong lúc đó thì gặp một con Griffin hệ băng. Tôi cũng chưa bắt nó bao giờ cả. Đồn nó ăn là Elemental Kibble. Tôi sẽ bắt luôn lấy cái di chuyển cũng được. Sau một lúc thì tôi cũng tìm được con Mongo Featherlight. Nó ở bên khu băng tuyết luôn. Nó đi theo cặp nhưng mà tôi tách nó ra được. Con này nó khá là nguy hiểm, phải giữ vị trí với nó chứ không là đi luôn á. Tôi bắn ngất nó ngay trên mặt nước nên thành ra nó bị chìm xuống đáy biển rồi. Tôi phải về nhà làm ngay một cái bộ đồ lặn, sau đó mới quay lại lặn xuống cho nó ăn được. Bắt xong cái là mang em nó đi test luôn. Sát thương cơ bản của nó cả triệu luôn đấy, ghê thật sự. Đó là khi nó ở một mình. Còn khi nó có đôi có cặp thì khác, skill nào cũng có thể dùng được hết, và sát thương của nó cũng được cộng thêm rất nhiều. Nó đi theo cặp khỏe điên luôn á. Tôi nghĩ là để mang hai con này đi phá làng phá xóm là cũng đủ dư rồi. Mấy con như là Rhymo không chịu nổi trong 30 giây luôn mà. Lúc đi bắt con Mongo, tôi có bắt được một con khỉ mặt hề. Nó trong hệ Buffon này nữa. Hai tay của nó được gắn hai cái cưa. Tốc độ ra đòn thì khá là chậm, không khác gì đang tập dưỡng sinh luôn. Tôi chạy loanh quanh để test kỹ năng của con khỉ. Trong lúc đó nhà tôi thì lại bị tấn công. Không biết là con gì nó ghé chơi. Nhưng mấy con thú thường của tôi thì là đi luôn rồi. Con khỉ tôi tăng tốc độ hơi nhanh nên là rơi vô cái khe bị kẹt. Nhà tôi banh luôn một góc mà. Đấy là có hàng rào rồi nhá, mà bọn nó vẫn qua được. Chắc tốt nhất là tôi nên lắp cửa vào trong mấy cái cổng của hàng rào luôn, để không con nào nó có thể chui qua được. Tầm này chắc là tôi có thể đánh được mấy con boss cơ bản rồi. Tôi mang con Demonic đi săn hệ Origin với số máu cực khủng. Demonic kết hợp với cả một cặp đôi Mongo. Nhìn số sát thương của cặp đôi kia nó gây ra thì tôi nghĩ là thêm con Demonic nó hơi bị thừa rồi. Mục tiêu của tôi bây giờ là kiếm tài nguyên để summon con Spirit Guardian. Phải giết nó thì nó mới mở khóa Spirit Orc và mới có thể thêm được hệ Spirit, và để có thể chế tạo và summon boss loại Tier 4 này. Đầu tiên là tôi sẽ cần phải đi săn hệ thú Rhymo, Demonic, Celestial và Origin. Khi giết bọn nó thì nó sẽ rớt ra mấy cái linh hồn, và từ những cái linh hồn đó nó sẽ là nguyên liệu cần thiết để summon con Spirit Guardian. Nguyên liệu này cực kỳ khó kiếm đấy. Cũng may là tôi có mod tìm thú hỗ trợ nên để kiếm được bọn này thì cũng không khó. Trong quá trình đi săn thì tôi cũng săn được vài con Origin. Nó có cho tôi được cái bộ đồ mấy chục nghìn giáp luôn, và đồ nó còn không bị hỏng nữa cơ. Thật sự là quá ngon. Sau khi tôi giết Demonic quá nhiều thì bắt đầu nó xuất hiện ra một con khỉ Demonic. Tôi tìm góc để bắn ngủ nó luôn vì tôi thấy có vẻ nó khá là linh hoạt. Sau khi bắt xong, tôi test thử skill của nó thì thật là ối rồi ôi luôn. Nó bốc phân từ phía sau đít của nó và ném. Khi cục phân nó bay lên cao, nó phát nổ tỏa ra một cái đống phân nhỏ bay tứ tung. Khi chạm đất thì nó nổ thêm một lần nữa. Sát thương thật sự là khủng khiếp, mà phạm vi nổ của nó cũng lớn nữa cơ. Tôi cho nó solo với con Origin. Tôi thấy có vẻ như là nó còn mạnh hơn cả con Tony nữa luôn á. Sau đó tôi tiếp tục đi săn thêm linh hồn tiếp. Lúc sau tôi gặp con Manticore dạng boss thường, bắt nó về để lấy trứng. Sau làm boss Kibble cao cấp cũng được. Con này nó là dạng boss nên turbo của nó khá là cao và tụt cũng khá là nhanh. Cũng phải vất vả lắm thì tôi mới có thể bắn ngủ được nó đấy. Trong lúc tôi đang chế yên ngủ cho con Manticore, không biết từ đâu xuất hiện một con Mega Raptor. Nó bay thẳng vào nhà tôi và nó phá. Nó làm sập luôn mấy cái sàn của tôi, làm mấy cái bàn chế tạo máy móc của tôi là sập hết luôn. Cay thật sự luôn á. Tôi đã phải dành thời gian ra để ốp lại cái sàn bằng metal để đảm bảo không con nào có thể phá được nữa. Mất 30 phút cuộc đời thì mới có thể sắp xếp và sửa sang lại được căn cứ đấy. Cũng may là cũng không có mất cái gì cả. Những thứ cơ bản để summon con Spirit Guardian cũng đã đủ rồi. Tôi còn thiếu Celestial Ember sau. Cái đó thì phải đánh boss Tier 3 thì mới có được. Đây là con Celestial Tier 3. Để summon được nó, tôi cần phải đánh toàn bộ 8 con Origin này.
Nguyên liệu triệu hồi bọn Origin này thì tôi cũng đã có đủ rồi. Artifact thì có sẵn trong hang, dịch chuyển vào là lấy thôi. Sau khi đi về thì tôi cũng đã làm thêm được 5 con nữa rồi đây. Tôi làm 5 con vì tôi đã có sẵn 3 con rồi, chỉ còn thiếu 5 con này nữa thôi. Tôi mang nó qua sa mạc để đánh nhau với cặp Mongo kèm với Demonic của tôi. Sau khi đánh xong 5 con boss Tier 2, tôi đã đủ nguyên liệu để triệu hồi con boss Tier 3. Tôi mang qua sa mạc thả cho bọn thú của tôi nó hành hạ. Nó còn không kịp làm gì luôn cơ mà. Sau khi đánh xong bọn boss Tier 3, nó cho tôi summon thêm một lần nữa, nhưng lần này thì sẽ có thể têm được. Tôi lại bay sang sa mạc tiếp, đặt một vài cái cổng sắt để làm bẫy để nhốt nó. Nhưng đó chỉ là tôi nghĩ thôi. Nhưng khi thả nó ra thì nó ở vị trí khác. Cái bẫy này chắc bằng cái bàn chân của nó thôi chứ mấy. Mà nó xả kill phải nói là nó rộng khủng khiếp. Chỉ có một cách là dụ cho nó tập trung target vào cái cổng. Còn tôi thì sẽ đứng xa để bắn ngủ nó. Sau khi bắn rất lâu, tốn cũng rất chi là nhiều đạn, thì tôi cũng bắn ngất được nó rồi đây. Tốn rất nhiều đạn luôn á. Con này thì nó ăn Celestial Kibble, mà nó ăn đến 2 cái lận. Yên cưỡi thì sau khi giết dạng boss của nó có tặng kèm cho tôi một cái mà không cần phải chế tạo nữa. Mà cái này là cái xịn luôn á. Skill của nó thì cũng gần giống con Celestial bình thường, chỉ khác cái là phạm vi của nó rộng hơn nhiều thôi. Và món summon boss Tier 4 cũng đã chế tạo ra được rồi đây. Tôi tham khảo wiki thì con boss này nó khá là mạnh. Đối đầu trực diện với nó thì rất là khó. Đối với đàn thú của tôi hiện tại đang có thì chưa chắc đã ăn được nó đâu. Nên tôi sẽ khoan đánh nó, mà tôi sẽ dành thêm thời gian để triệu hồi thêm một lượt Origin nữa. Tôi kiếm thêm nguyên liệu để summon luôn con Demonic Tier 4 luôn. Điều gì thì tôi cũng cần phải mở thêm thú hệ Spirit và hệ Trao luôn mà. Nên chuẩn bị 2 con luôn cũng được. Tôi mang nó sang sa mạc để triệu hồi. Nó là một con Demonic Reaper, cũng không khác gì con Celestial Indominus Rex cả. Thời gian ngấp ngoái thì cũng như nhau. Sau khi giết nó xong thì tôi cũng thêm được một cái lần triệu hồi nữa, cũng giống với con Indominus Rex. Và lần này thì tôi không dùng long deck nữa, mà tôi dùng hẳn cây cung metal của mob luôn. Kèm với đó là cái mũi tên của Origin, mũi tên cao cấp và mạnh nhất của mob này. Mỗi khi bắn trúng một phát, lượng turbo nó tăng lên phải đến 10 mấy đến 20 triệu luôn á. Và nó còn bị đói khi ngất nữa. Con Demonic Reaper nó 20 triệu turbo thì chỉ cần đúng 2 mũi là xong rồi. Sau khi nó tỉnh, tôi cho nó uống cái bình XP màu cam, nó sẽ cộng max cấp độ cho con Reaper. Như thế này thì không cần phải đi cày điểm luôn, cứ thế mà nâng điểm vừa đủ rồi đi đánh nhau thôi. Con Reaper sát thương của nó cũng khá là khủng khiếp. Đây rồi, sau khi gom nguyên liệu mãi thì tôi đã có thể chế tạo được cái món summon con Chao Guardian rồi. Tôi sẽ mở khóa thêm cả 2 hệ Spirit và Chao cùng một lúc luôn. Và để đánh được con này an toàn, tôi tìm đến một cái hang, đặt mấy cái cổng để chắn cái lối vào. Bên trong hang thì tôi đặt một cái bàn dịch chuyển, để lỡ có hẹo thì vẫn quay lại được cái hang này. Con Demonic thì nó sẽ đứng bên trong này để xả kill ra. Kế hoạch là như thế. Sau khi chuẩn bị xong, tôi chạy ra bên ngoài để summon con boss Spirit Tier 4 ra. Sau đó là chạy ngược vào bên trong để ngồi lên con Tony để xả kill. Xả được một tí thì lại không thấy con boss đâu cả. Chạy ra ngoài ngó thì nó quay lại. Lúc chạy vô thì không hiểu sao không cưỡi được con Tony nữa. Nhìn kỹ lại thì nó hẹo từ bao giờ rồi. Tôi cũng không hiểu tại sao nó hẹo, cho nên tôi phải đổi sang con khỉ ném phân nổ ra. Hiệu ứng nổ nó đốt con boss, mỗi lần được 97k sát thương. Với 2 tỷ 3 máu thì chắc là phải tốn 20 phút đến 30 phút mới giết được nó đấy.
Thật sự là cũng không biết là trong bao lâu thì tôi mới có thể giết được nó, nhưng cũng mừng vì đã giết được nó rồi. Sau khi tôi giết nó xong, ngay phía bên ngoài tôi gặp một con Spirit Wyvern. Nhân tiện vừa mới mở khóa bọn này, tôi bắn ngủ nó trước. Sau đó là về nhà chế một cái Spirit Orc, rồi quay lại tên nó luôn. Kỹ năng của con này nó khạc ra một cục đờm màu trắng, khi chạm đất thì sẽ phát nổ ra mấy cái tia màu trắng. Những con thú lảng vảng trong cái khu vực đó là chết hết. Khi tôi tăng mắc điểm cho em nó thì sát thương từ vài trăm nghìn bây giờ nó thành vài triệu luôn rồi. Giả kêu con này thích vãi trưởng, như kiểu tận thế vậy. Ok, chắc đến đây thôi anh em nhé. Đến khoảng này thì mới có 50 ngày thôi, nhưng nó tốn của tôi đâu đó vài chục tiếng á. Đó là bỏ bớt mấy cái đoạn mà tôi di chuyển mới đi farm ra rồi đấy. Thêm mấy cái đoạn đó vô thì video chắc phải 5-6 tiếng mất. Làm video cỡ này mà video không được 2.000 like thì buồn lắm đấy. Còn khá là nhiều thứ ở phía sau. Hẹn anh em ở tuần sau video full nhá. Chúng ta sẽ cùng đánh nốt mấy con boss còn lại. Nếu thấy video này hay thì đừng quên cho tôi xin một like và sub. Và nếu muốn ủng hộ tôi thì ghé shop bánh tráng ở dưới phần mô tả. Cảm ơn các bạn rất nhiều.